Hello anh em, mới trồng được một ruộng dâu tây. à, Cherry Strawberry. Như chiều nay mình đã nhá hàng thì lúc mà mình nhá hàng cho anh em ấy là mình bắt đầu lúc, thì khoảng tầm một tiếng sau là mình lúc hết 30 con. Ờ, Tại sao nó lại lẻ như vậy là tại vì mình không mua cái đống này, mà là mình trade với lại một anh em ở trên chợ. Người anh em đó lấy 30 con KTT min của mình. Mình lấy 30 con này đổi ngang luôn. Min của mình là đã lúc rồi, còn cái này là chưa lúc. Mà bạn ấy nói là bạn ấy mua group buy khoảng 6.500 một con, thì thôi cứ tính ngang luôn. Thì mình về mình lúc cũng không mất bao nhiêu công cả, anh em vui vẻ. Ok. Mình lấy 30 con này là vì hôm trước có một anh em gợi ý mình là làm về con này đi, đánh giá về nó xem như nào. Thì hôm nay mình kiếm được một ít thông tin về nó. Thì thực ra là đến giờ này mình cũng chưa biết là hãng nào, cái hãng sản xuất ra nó là hãng tên gì mình cũng không biết nữa. Mình chỉ thấy cái tên của nó là Cherry Strawberry thôi. à, có một số con hình như cùng nhà sản xuất ấy. Đấy là Cherry Black, Cherry White, hình như thế, mình cũng không chắc lắm. à, con này thì cái cảm nhận đầu tiên khi mà mình cầm là mình phát hiện ra là cái top housing của nó, mặc dù là cái kiểu đóng là kiểu ceramic nhá, nhưng mà cái màu top housing của nó rất giống với lại màu top housing của con Aco Rose Red. Aco Rose Red hôm trước mình có làm một video rồi, anh em có thể tìm lại video đó để nghe cái mình sao test. Chắc là led, khi mà lên led ấy, thì con này nó cũng cái màu led chắc là sẽ gần giống với lại con Aco Rose Red. Top housing, cả top housing lẫn bottom housing của con này đều là nhựa PC, và chỉ có stem là nhựa pom. Đấy là theo thông tin từ nhà sản xuất. À, cái stem của con này thì nó làm kiểu hộp giống như mấy con keo bốc ấy. Và cái đầu stem cũng khá dài nhé. Sau khi mà ấn hết cái hành trình xuống thì nó vẫn còn lộ một chút xíu ở bên trên đó như anh em thấy. Thì khi mà anh em dùng với các bộ series, nếu mà không chuẩn series GMK thì chắc là cũng không cấn đâu. Mình nghĩ là không cấn khi mà dùng trên mạch ngược đâu. Còn mình dùng với mạch xuôi thì chắc chắn là chẳng cấn kiếc gì rồi. Đặc biệt là hôm nay mình lại mới thay vào đây bộ keycap OEM. Đây, mình cũng mới kiếm được bộ keycap OEM carbon in laser. Bữa nào mình review về cái bộ này xong một thời gian sử dụng cho anh em. Cái bottom out của con này là khoảng 52 gram. Nói chung là khá nhẹ nhá, khá nhẹ. Và khi mà nhẹ như vậy thì mình cũng không hy vọng nhiều là cái âm của nó nghe nó sẽ trầm. Bởi vì là thường là những con mà có cái lò xo nặng, lúc mà lực nhấn nó xuống nó dứt khoát mạnh thì anh em mới nghe được cái âm của nó, nghe nó trầm hơn, nghe nó mạnh mẽ hơn. Con này thì cũng không chắc lắm, nhưng mà mình chưa test, một lát thì mình mới test. Mình lấy về cái mình lúc ngay chứ mình cũng không sau test cái stock của nó. Đấy là một vài thông tin. Có một cái nữa mình khá là ấn tượng, đấy là mặc dù con này nó là suite giá rẻ, mình cứ tạm cho là những con mà dưới tầm giá 10.000 thì là những con suite giá rẻ nhé. Dưới 10.000, con này 6.500 mua group buy. Thì thường là cái chân stem nó không có được chắc, nó chỉ có một chân cứng và một chân mềm. Nhưng mà con này là cả hai chân đều rất là cứng luôn. Cả hai chân, cả hai cái chân này, hai cái chân pin này đều rất là cứng nhá, cực kỳ cứng luôn. Hai chân đồng cực kỳ cứng. Con này thì chỉ có 3 pin thôi. Tuy nhiên là lắp được cả trên mạch 3 pin và mạch 5 pin bình thường. 3 pin. Kiểu đóng thì là của ceramic, nhưng mà cái stem thì lại làm theo kiểu của mấy thằng Aco mới ra, với lại giống của kéo bốc, đúng không? Ok, đấy là một số thông tin của nó. Về nó thì bây giờ mình sẽ sao test anh em nghe nhé. Trước khi mà sao test thì mình sẽ so sánh cái phím dài, phím start này với lại marshmallow. Đây, marshmallow là gần 20.000 một con nhé. Nếu mà anh em cả phim cả lúc vào thì nó khoảng tầm 20, 21, 22 ngàn thì đó tùy.
để so với một con mà gấp hơn 2 lần thì xem nó như thế nào. Đây mình sẽ lắp cái start vào. Đầu tiên là con Marshmallow nhé. Anh em nghe này. Đó. Bây giờ mình sẽ lắp cherry strawberry vào. Đây, cherry strawberry. Đây. Rồi, thử nhá. Tiếng nghe trầm đục hơn cả Marshmallow. Khá bất ngờ, mình khá bất ngờ. Tiếng nghe trầm hơn, nghe mạnh mẽ dứt khoát hơn hẳn luôn, nghe có lực hơn đúng không, nghe có lực hơn hẳn Marshmallow luôn. Chắc xếp xó hai cái Marshmallow này quá. Ok, chắc là lắp keycap vào đi, sao test đi cho nóng. Enter backspace này. Nghe rất là có lực nha. Đó, rất có lực, trong khi là nhẹ chứ không nặng. 52g mà, 52g là rất là nhẹ rồi. Nhẹ hơn cả con KTT Panda mình làm hôm trước. KTT Panda là 55g. Đó, nghe có lực hơn. Ok, mình lắp vào được cái cụm alpha, còn lại xung quanh là mình đang lắp Get Pro Milky Yellow. Đây, Get Pro đây. Get Pro thì âm nó thấp, lúc với phim xong thì âm nó thấp rồi, không nói rồi. Bây giờ mình lắp keycap vào để mình test so sánh con Cherry Strawberry này đã lúc so với Get Pro Milky Yellow lúc phim nó như thế nào nhá. Ok. Ôi chết, bay đầu mất phím chữ S rồi. Đây, thấy phím chữ S rồi. Chơi keycap này nguy hiểm lắm. Đổ ra một đống rồi bay đâu không biết luôn. Ok, bây giờ mình sẽ sao test nhá. Bắt đầu.
So với Gate nhá, Gate Pro Milky Yellow này, Cherry Strawberry này, anh em có thể thấy là tiếng của Gate Pro Milky Yellow nghe nó vẫn talky hơn đúng không? Này. Cherry này. Đó. Nghe lucky hơn, mặc dù là cái tiếng của thằng Jelly nghe nó có lực, nghe cực kỳ có lực chắc, nhưng mà cái tiếng nó ngả sang lucky hơn là thằng Gate. Lý do thì đơn giản thôi đúng không, như mình từng giải thích rồi, đấy là những thằng street mà có toàn bộ housing là PC thì thường nó sẽ, cái âm của nó sẽ ngả sang lucky hơn là những thằng mà có thành phần pom. Ví dụ như là bottom housing là pom hoặc là cả housing là pom thì nghe nó sẽ thấp kỳ hơn đúng không? Ok. Đó. Tiếng nghe rất là dứt khoát chắc. Con này stock lúc chiều mình test ấy, mình lắp thử một cái mình test thì mình thấy là nó có tiếng ping lá đồng. Thì nếu anh em nào bị khó chịu với cái tiếng ping lá đồng ấy, thì mình lúc xong là cái tiếng ping nó sẽ hết. Hiện tại của mình là đã hết tiếng ping lá đồng rồi. Đó. Nghe khá là sâu, cái âm khá là sâu, xuống sâu, lucky. Đó. Cảm giác gõ rất là mượt mà, không sạn luôn, cực kỳ mượt. Ok. Nếu mà anh em kiếm được ít con này thì có thể làm một ít về chơi xem nó như thế nào, xem thử nó như thế nào. Cái stem rất là chắc chắn, stem rất là vững, gần như là không có cảm giác rung lắc luôn. Ví dụ Gate mình còn có cảm giác rung lắc nhiều chứ con này cực kỳ vững luôn. Ít lắm, ít rung lắc, gần như không có. Rất nhiều ưu điểm, anh em có thể tham khảo và kiếm một ít để chơi. Lò xo dài nhé, này mà này, lò xo dài, xó rất là dài, cho nên là cái âm của nó rất là sâu. Tại vì xuống cái hành trình lò xo nó dài mà, xuống lúc mà xuống bao giờ cái lực tay của mình nó xuống, nó nghe nó cũng mạnh mẽ hơn so với những con mà lò xo ngắn. Con này thì không cần phải phim đâu, tại vì cái housing của nó mặc dù là đóng mở kiểu series MX nhưng mà nó rất là đóng mà nó rất là chắc, không có điểm hở giống như con Gate thì phải phim tại vì có điểm hở. Con này gần như là không có điểm hở luôn. Đó. Mức độ hoàn thiện phải nói là rất tốt. Quên, sorry anh em là chưa test led đúng không? Đây, led đây. Đó. Cái khu vực xung quanh này mình lắp Gate nhé thì nghe nó mờ ảo. Còn con Charlie là do cái top housing của nó là nhựa màu trong chứ không phải màu đục, cho nên là nó lên led khá là rực rỡ. Đó. Màu led như mình nói ban đầu là nó giống với lại khi mà lắp con Arco Rose Red, nó cũng không làm thay đổi màu của những cái mảng màu lạnh quá nhiều đúng không? Đó. Đó. Led vẫn rực rỡ. Ok. Xin cảm ơn anh em đã xem video. Xin chào và hẹn gặp lại anh em ở những video lần sau. Tạm biệt anh em.